Chào, tôi là Việt. Tôi không quan tâm ai ghét tôi, nhưng tôi lại ghét nhất cái thể loại cướp nước giữa ban ngày. Cái bọn đấy với tôi chết 1000 lần còn không đủ. Đu. Cướp nước rồi. Mấy thằng giặc này. Bố lên Facebook bố chửi chết cụ chúng mày luôn. Like ngùn ngụt. Cút hết. Hoàng Sa Trường Sa là của Việt Nam, của bố. Tôi có một đứa em sinh đôi, khác cha khác mẹ. Thằng Khu tên là Nam. Thế nên mọi người hay gọi chúng tôi là Việt Nam. Ê Việt, mày thi trường gì vậy? Chiến tranh đến nơi. Chiến tranh cái gì? Chiến tranh là tao đi nước ngoài liền đấy. Lần 3 này. Chiến tranh hơi vui ấy. Cầm súng đá thế này. Ngày 1 tháng 5 năm 2014, tình hình Biển Đông bắt đầu diễn biến phức tạp và khó lường. Hòa bình và an ninh đang bị đe dọa. Nhân dân cả nước cùng một lòng hướng về Biển Đông, nhưng ta vẫn không thể ngăn cản được chiến tranh, vì quân địch đã châm ngòi một cách có ý đồ cho cuộc chiến. Và cuối cùng, chiến tranh đã xảy ra. Lệnh tổng thống viên cũng được ban hành trên toàn quốc. Cô Tư ơi, có thư. Thư quan trọng lắm đó, đọc đi. Có chuyện gì vậy mẹ? Đây, tổng động viên. Yeah! Yeah! Đi đâu đây? Campuchia. Đâu của bu mà. Thích đánh nhau lắm. Có gì hay ho? Nghe chiến tranh thì chạy cũng kịp. Trong đầu nó làm gì? Thằng nói nhiều nhá. Chiến tranh thì thằng nào chẳng phải đi. Mẹ còn có mình mày. Mày đi mày đến về với mẹ. Đi, đánh nhau đi. Kiểu gì mà con như thế. Anh đi nhé. Anh đừng đi. Anh đi rồi mẹ con em biết phải làm sao. Nhưng lần này anh quyết phải đi thôi. Một bàn trực của chiến tranh đó chi.
A là sự kế tục của chính trị bằng thủ đoạn bạo lực. B là thủ đoạn của kinh tế. C là thể hiện quy luật sinh học. D là bản chất của xã hội loài người. Ngu à. Đạt ơi, Đạt, mày đừng chết mà Đạt ơi. Mày còn vợ con mày ở nhà cơ mà. Thằng cô Huy đang đợi mày ở nhà để gọi mày một tiếng cha đó. Đạt ơi, Đạt. Mẹ ơi, con chỉ mong tất cả những gì đang diễn ra chỉ là trò đùa. Con chỉ mong chiến tranh đã đừng xảy ra. Ngày chúng con phải hành quân liên tục, rồi đến đêm cũng không có lúc nào được nghỉ ngơi. Con đã tận mắt chứng kiến bao đồng đội nằm xuống. Nhiều người chết lắm, nhìn đâu cũng thấy xác người. Giờ con thấy sợ lắm mẹ ơi. Mẹ à, con xin lỗi. Con nhớ mẹ. Hương à, con mình khi chào đời, nếu là con trai, hãy đặt tên là Chiến Thắng. Còn là con gái, hãy đặt là Hòa Bình em nhé. Thằng chó, bỏ mẹ tao ra. Mày buông tao ra. Mày buông tao ra. Ở đây. Mày buông tao ra thằng chó. Ở đây. Mày buông tao ra. Buông ra. Là mơ à? May quá. Là mơ. Làm gì có chiến tranh chứ. Đổ máu, chết chóc có tốt đẹp gì chứ. Yêu nước là cần học. Học để góp phần xây dựng quê hương giàu mạnh và bảo vệ người mà mình yêu thương.